Từ một chàng trai nghèo ở Gangwon-do, Chang Song-taek đã vươn lên gia tộc quyền lực nhất Triều Tiên, trở thành phó vương đầy quyền uy. Thế nhưng chỉ trong vòng 2 năm ngắn ngủi, từ đỉnh cao quyền lực, người đàn ông từng được coi là cánh tay phải của cố lãnh đạo Kim Jong-un lại bị chính cháu trai mình ra lệnh xử tử một cách đột ngột. Bản án tử hình được thi hành ngay lập tức vào ngày 12 tháng 12 năm 2013, khép lại cuộc đời đầy thăng trầm của một trong những nhân vật bí ẩn nhất trong lịch sử chính trị Triều Tiên. Vậy Chang Song-taek đã làm thế nào để trở thành nhân vật quyền lực số 2 của Triều Tiên? Điều gì đã dẫn đến sự sụp đổ bất ngờ của ông ta? Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Hôm nay hãy cùng mình khám phá cuộc đời sự nghiệp và những ngày cuối cùng đầy tranh cãi của Chang Song-taek để hiểu rõ hơn về một trong những vụ án chấn động nhất lịch sử Triều Tiên. Đừng quên like video và subscribe kênh ngay bây giờ nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Tháng 8 năm 2012, Chang Song-taek, khi đó là Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Hành chính Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng và là chú dượng của nhà lãnh đạo Kim Jong-un, đã có chuyến thăm ngoại giao cấp cao tới Trung Quốc. Chuyến đi này, dù không được truyền thông hai bên công bố rộng rãi chi tiết, đã đánh dấu lần đầu tiên một quan chức cấp cao nhất của Triều Tiên đến thăm Trung Quốc kể từ khi Kim Jong-un lên nắm quyền vào năm 2011. Trong khuôn khổ chuyến thăm, Chang Song-taek đã hội đàm với các quan chức hàng đầu về kinh tế và thương mại của Trung Quốc, bao gồm cả Tổng bí thư Hồ Cẩm Đào. Mục đích chính được giới quan sát nhận định là nhằm thắt chặt quan hệ kinh tế song phương trong bối cảnh Triều Tiên đang trải qua giai đoạn chuyển giao quyền lực quan trọng. Tuy nhiên, những biến động chính trị ngầm ở Bình Nhưỡng lại diễn biến theo một chiều hướng khác. Gần 4 năm sau chuyến thăm Trung Quốc, vào tháng 1 năm 2016, Tae Jong-ho, cựu phó đại sứ Triều Tiên tại Anh, đã đào tẩu sang Hàn Quốc. Trong lời kể của mình, Tae Jong-ho tiết lộ một thông tin chấn động. Hai trợ lý thân cận nhất của Chang Song-taek là Ri Ryong-ha và Chang Soo-gin đã bị xử tử công khai. Sáng ngày 27 tháng 11 năm 2013, tại Học viện Quân sự Gangwon ở Bình Nhưỡng, một buổi hành quyết được dàn dựng với sự chứng kiến của đông đảo quan chức cấp cao và cấp trung. Ri Ryong-ha, Phó trưởng Ban Hành chính Trung ương Đảng, và Chang Soo-gin, Trung tướng Quân đội Nhân dân Triều Tiên, cả hai đều là cộng sự thân tín của Chang Song-taek, đã bị xử tử bằng hình thức được mô tả là tàn bạo và gây kinh hoàng. Màn trừng phạt công khai này được cho là nhằm thị uy quyền lực và gieo rắc nỗi sợ hãi trong giới tinh hoa chính trị Triều Tiên. Chứng kiến cảnh tượng này, Chang Song-taek hẳn đã cảm nhận được sự lung lay của chính mình. Chỉ trong vòng 2 năm kể từ khi Kim Jong-un kế vị, Chang Song-taek, người từng là nhân vật quyền lực số 2 dưới thời Kim Jong-un, đã rơi vào vòng xoáy thất sủng đầy bí ẩn, khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng. Sự thay đổi chóng mặt này đặt ra câu hỏi về nguyên nhân thật sự đằng sau sự sụp đổ của một nhân vật từng được xem là bất khả xâm phạm. Để trả lời câu hỏi này, cần phải quay ngược thời gian, tìm hiểu về quá trình thăng tiến và những mối quan hệ phức tạp của Chang Song-taek trong hệ thống chính trị Triều Tiên. Sinh năm 1946 tại tỉnh Gangwon-do, miền Nam Triều Tiên, Chang Song-taek xuất thân từ một gia đình bình thường. Tuy nhiên, tài năng, ngoại hình nổi bật cùng khả năng giao tiếp và âm nhạc xuất chúng đã giúp ông nổi bật từ khi còn trẻ. Ông từng học tại Đại học Kim Nhật Thành, nơi ông gặp bà Kim Kyung-hui, con gái duy nhất của Chủ tịch Kim Nhật Thành và em gái của Kim Jong-un. Bước ngoặt lớn nhất trong cuộc đời Chang Song-taek đến vào năm 1972 khi ông kết hôn với Kim Kyung-hui. Cuộc hôn nhân này đã đưa Chang Song-taek vào trung tâm của gia tộc quyền lực nhất Triều Tiên, mở ra cánh cửa bước vào chính trường. Mặc dù ban đầu cuộc hôn nhân diễn ra tốt đẹp, nhưng họ không có con chung. Chang Song-taek và Kim Kyung-hui dành nhiều tình cảm cho Kim Jong-nam, con trai cả của Kim Jong-un, coi anh như một thành viên thân thiết trong gia đình. Cũng trong năm 1972, Chang Song-taek bắt đầu sự nghiệp chính trị và nhanh chóng thăng tiến trên nấc thang quyền lực. Trong giai đoạn này, Kim Jong-un thường xuyên tổ chức các buổi tiệc tùng, được cho là để củng cố lòng trung thành của các quan chức. Tuy nhiên, không có bằng chứng nào cho thấy Chang Song-taek tham gia vào hoạt động này hay bị ảnh hưởng bởi nó. Mối quan hệ giữa Chang Song-taek và Kim Jong-un không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Có giai đoạn Chang Song-taek bị giáng chức, điều chuyển công tác đến những vị trí ít quan trọng hơn. Tuy nhiên, nhờ sự hậu thuẫn của các nhân vật có ảnh hưởng trong chính quyền, ông đã được phục chức và tiếp tục con đường thăng tiến. Đến năm 1982, Chang Song-taek trở lại trung tâm quyền lực, đảm nhiệm nhiều vị trí then chốt. Năm 1986, ông được bầu vào Hội đồng Nhân dân tối cao và năm 1992 trở thành Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng. Sau khi Chủ tịch Kim Nhật Thành qua đời vào năm 1994 và Kim Jong-un chính thức nắm quyền, Chang Song-taek dần khẳng định vị thế
là một trong những trợ thủ đắc lực nhất của nhà lãnh đạo mới. Trong giai đoạn này, Chang Song-thaek đóng vai trò chủ chốt trong nhiều chiến dịch chính trị quan trọng, bao gồm cả các cuộc thanh trừng nhằm loại bỏ những quan chức bị coi là không trung thành với Kim Jong-un, điển hình như sự kiện nhóm Sâu Mọt. Mặc dù là người đứng sau chỉ đạo, Chang Song-thaek đã thành công trong việc tránh né trách nhiệm trực tiếp, đổ lỗi cho cấp dưới của mình. Trong thời kỳ Kim Jong-un nắm quyền, Chang Song-thaek được tin tưởng giao phó trách nhiệm quản lý các vấn đề kinh tế. Tuy nhiên, song song với sự nghiệp chính trị thăng tiến, đời sống hôn nhân của ông lại ngày càng rạn nứt. Xuất hiện nhiều thông tin về việc Kim Kyung-hui có quan hệ ngoài luồng và Chang Song-thaek cũng bị cho là đã lợi dụng các cuộc thanh trừng để loại bỏ những đối thủ tiềm tàng. Cuộc hôn nhân của họ dường như chỉ còn tồn tại trên danh nghĩa vì lợi ích chính trị, chứ không còn dựa trên nền tảng tình cảm. Một yếu tố quan trọng khác ảnh hưởng đến sự nghiệp của Chang Song-thaek là mối quan hệ với Kim Jong Nam. Dù Kim Jong Nam, con trai cả của Kim Jong-un, từng được xem là người kế vị tiềm năng, nhưng sau sự cố sử dụng hộ chiếu giả vào năm 2001, anh đã bị thất sủng. Kim Jong-un chuyển hướng ủng hộ sang những người con với cô Jong-hui. Bất chấp điều đó, Chang Song-thaek được cho là vẫn duy trì mối quan hệ tốt đẹp với Kim Jong Nam, thậm chí còn ủng hộ những đề xuất cải cách kinh tế của anh. Sự nghiệp của Chang Song-thaek cũng trải qua nhiều thăng trầm. Từ năm 2004 đến năm 2006, ông bị tạm thời cách chức vì cáo buộc tham nhũng và những hình thành phe phái. Tuy nhiên, ông đã nhanh chóng trở lại chính trường, tiếp tục đảm nhận vai trò quan trọng trong bộ máy quyền lực. Đến năm 2007, trong khi Kim Jong Nam tiếp tục cuộc sống lưu vong, chủ yếu ở Macau, Kim Jong-un bắt đầu quá trình chuẩn bị cho Kim Jong-un kế vị. Đáng chú ý trong giai đoạn này, Kim Jong-un đã đưa Chang Song-thaek trở lại vị trí trung tâm, giao phó trọng trách hỗ trợ Kim Jong-un. Quyết định này cho thấy, dù gia đình có những mâu thuẫn nội bộ, Kim Jong-un vẫn đặt niềm tin vào người nhà hơn là những người ngoài. Tháng 12 năm 2011, sự ra đi đột ngột của Kim Jong-un đã tạo ra một bước ngoặt lớn trong lịch sử Triều Tiên. Hình ảnh Chang Song-thaek, một trong 8 người đứng đầu trong tang lễ của Kim Jong-un, đã khẳng định vị thế quan trọng của ông trong hệ thống chính trị. Cùng với các nhân vật chủ chốt khác, Chang Song-thaek đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ Kim Jong-un củng cố quyền lực trong giai đoạn chuyển giao nhạy cảm này. Nhờ đó, ông nhanh chóng vươn lên trở thành một trong những nhân vật quyền lực nhất Triều Tiên, thậm chí còn được ví như nhiếp chính vương. Tuy nhiên, đằng sau vẻ ngoài thuận lợi ấy, mầm mống của sự sụp đổ đã bắt đầu nhen nhóm. Sự gia tăng quyền lực nhanh chóng của Chang Song-thaek cùng với việc ông bổ nhiệm những người thân cận vào các vị trí then chốt trong đảng, chính phủ và quân đội đã khiến Kim Jong-un không khỏi lo ngại. Dù không có bằng chứng xác thực về việc Chang Song-thaek trực tiếp can thiệp vào việc loại bỏ Tổng tham mưu trưởng Ri Yong-ho, nhưng những thay đổi nhân sự trong quân đội vào năm 2012 phần lớn được xem là động thái của Kim Jong-un nhằm tập trung quyền lực và giảm bớt ảnh hưởng của các tướng lĩnh kỳ cựu. Trái với vẻ ngoài có phần non trẻ, Kim Jong-un không hề thiếu kinh nghiệm chính trị. Anh đã được Kim Jong-un đích thân bồi dưỡng và chuẩn bị kỹ lưỡng cho vai trò lãnh đạo tối cao. Mặc dù chấp nhận sự hỗ trợ từ Chang Song-thaek trong giai đoạn đầu, Kim Jong-un luôn giữ một thái độ cảnh giác, không hoàn toàn tin tưởng người chú dượng đầy quyền lực của mình. Sự ngờ vực của Kim Jong-un đối với Chang Song-thaek bắt nguồn từ nhiều nguyên nhân phức tạp. Trước hết, việc gia đình cô Jong-hui, bao gồm Kim Jong-un và các anh chị em, được giữ kín trước Kim Nhật Thành nhằm tránh những mâu thuẫn nội bộ, đã tạo ra một bất lợi cho Kim Jong-un trong việc chứng minh tính chính danh của người kế vị. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng đây là quyết định của Kim Jong-un, không hoàn toàn xuất phát từ Chang Song-thaek và vợ. Thứ hai, mối quan hệ thân thiết giữa Chang Song-thaek và Kim Jong Nam, người anh cùng cha khác mẹ của Kim Jong-un, là một yếu tố quan trọng. Việc Chang Song-thaek hỗ trợ tài chính cho Kim Jong Nam trong thời gian sống lưu vong đã khoét sâu thêm sự nghi ngờ của Kim Jong-un về lòng trung thành của ông. Thứ ba, những đồn đoán về đời tư của Chang Song-thaek, bao gồm việc ông bị cho là đối xử tệ bạc với vợ, bà Kim Kyung-hui, và có những mối quan hệ ngoài luồng, đã làm tổn hại đến thanh danh của gia tộc họ Kim, càng làm gia tăng sự ác cảm của Kim Jong-un. Bản thân Chang Song-thaek dường như cũng cảm nhận được sự ngờ vực ngày càng tăng từ phía Kim Jong-un. Vào năm 2012, ông đã cảnh báo những người thân cận về khả năng bị điều tra, đồng thời khuyên họ nên cẩn trọng, tránh để lộ bất kỳ sơ hở nào. Bước ngoặt quan trọng dẫn đến sự sụp đổ của Chang Song-thaek được cho là bắt nguồn từ chuyến công du Trung Quốc vào tháng 8 năm 2012. Trong các cuộc gặp gỡ với giới lãnh đạo Trung Quốc, Chang Song-thaek đã thảo luận các vấn đề hợp tác kinh tế song phương. Tuy nhiên, không có bằng chứng xác thực nào chứng minh rằng ông đã bí mật bày tỏ sự ủng hộ đối với Kim Jong Nam trong những cuộc gặp này, dù nghi vấn này vẫn tồn tại. Đến năm 2013,
một sự kiện tưởng chừng như không liên quan đã trở thành ngòi nổ cho sự sụp đổ của Chang Song-thách. Trong một chuyến thị sát tại sân bay Oncheon, tỉnh Nam Pyongan, Kim Jong-un đã chứng kiến tình trạng tồi tệ của các đơn vị quân đội tại đây, từ sự thiếu chuẩn bị sẵn sàng chiến đấu cho đến việc cung cấp lương thực không đầy đủ. Khi Kim Jong-un chất vấn các sĩ quan chỉ huy của Bộ Tư lệnh Không quân về giải pháp, họ đã đề xuất sử dụng nguồn tài chính từ căn cứ thủy sản Nam Pho gần đó. Căn cứ thủy sản Nam Pho khi đó do Chang Sun-kin, một thân tín của Chang Song-thách quản lý, trực thuộc Cục 54. Đây là một đơn vị kinh doanh đối ngoại do chính Chang Song-thách thành lập từ những năm 1980, chuyên kinh doanh thủy sản và xuất khẩu than nhằm tạo nguồn thu ngoại tệ cho Triều Tiên. Trung Quốc cũng đã đầu tư vào cơ sở hạ tầng của Cục 54. Với doanh thu hàng năm khoảng 1 triệu đô la Mỹ, một phần được giữ lại cho Triều Tiên, phần còn lại để trả cho các nhà đầu tư Trung Quốc. Căn cứ này tuy không lớn theo tiêu chuẩn quốc tế, nhưng lại là một nguồn ngoại tệ quan trọng đối với Bình Nhưỡng. Trong khi đó, các đơn vị không quân gần đó lại lâm vào tình trạng thiếu thốn, binh lính đói kém. Ý định chiếm dụng nguồn lực từ Cục 54 đã âm ỉ từ lâu, nhưng chỉ đến khi Kim Jong-un trực tiếp thị sát và nắm rõ tình hình, vấn đề mới được đưa ra ánh sáng. Cho rằng việc này có lợi cho không quân và phù hợp với chính sách quân sự trên hết, Kim Jong-un đã ra lệnh chuyển giao quyền quản lý căn cứ thủy sản Nam Pho cho Bộ Tư lệnh Không quân. Thông tin về việc chuyển giao quyền quản lý căn cứ thủy sản nhanh chóng được báo cáo về Bình Nhưỡng. Chang Song-thách khi đó vẫn là nhân vật quyền lực thứ hai tại Triều Tiên, rơi vào tình thế vô cùng khó khăn. Ông không chỉ đối mặt với nguy cơ mất đi một nguồn lợi kinh tế quan trọng, mà còn bị cáo buộc lạm dụng quyền lực để trục lợi, bao gồm cả việc bán quyền khai thác khu kinh tế Rason cho Trung Quốc trong 50 năm. Trước tình hình đó, Chang Song-thách đã chuẩn bị một bản đề xuất nhằm giải trình và hy vọng thay đổi quyết định của Kim Jong-un. Theo thông lệ ở Triều Tiên, mặc dù chỉ thị của nhà lãnh đạo tối cao là tuyệt đối, vẫn có khả năng điều chỉnh dựa trên đề xuất từ các cơ quan liên quan. Tuy nhiên, Kim Jong-un nổi tiếng với phong cách lãnh đạo cứng rắn và không khoan nhượng, đã thể hiện rõ thái độ không chấp nhận bất kỳ sự chống đối nào. Đỉnh điểm là khi nhận được báo cáo từ Bộ Chỉ huy Bảo vệ về việc Chang Song-thách có âm mưu chống lại lãnh tụ, Kim Jong-un đã không ngần ngại ra lệnh bắt giữ ngay lập tức người trú xượng của mình. Ngày 8 tháng 12 năm 2013, tại cuộc họp mở rộng của Bộ Chính trị Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên, một sự kiện chấn động đã diễn ra. Khác với thông lệ, Chang Song-thách không còn ngồi ở vị trí trang trọng trên bục chủ tịch bên cạnh Kim Jong-un, mà phải ngồi ở hàng ghế dành cho đại biểu. Ngay sau đó, trước sự chứng kiến của toàn thể hội nghị, tội trạng của ông được công khai. Lực lượng an ninh tiến vào hội trường, bắt giữ Chang Song-thách ngay tại chỗ. Toàn bộ quá trình diễn ra dưới sự quan sát lạnh lùng, không biểu lộ cảm xúc của Kim Jong-un. Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, một tòa án quân sự đặc biệt đã được triệu tập vào ngày 12 tháng 12 năm 2013 để xét xử Chang Song-thách. Ông bị cáo buộc với một loạt tội danh nghiêm trọng, bao gồm âm mưu lật đổ nhà nước và phản quốc. Bản án công khai nhấn mạnh hành vi bán nước của Chang, cụ thể là việc chuyển nhượng quyền khai thác khu kinh tế thương mại Rason cho một quốc gia nước ngoài, ám chỉ Trung Quốc trong 50 năm để trả nợ. Với những tội danh này, Chang Song-thách bị kết án tử hình và thi hành án ngay lập tức. Chỉ một ngày sau, vào ngày 13 tháng 12, KCNA tiếp tục đưa ra một tuyên bố thông báo về việc Chang Song-thách đã bị xử tử vì các hành động phản quốc, thậm chí còn miêu tả ông là kẻ cặn bã hèn hạ xấu xa. Sự leo thang chóng mặt của các cáo buộc, từ những vi phạm nhỏ như là cờ bạc và quan hệ bất chính đến tội phản quốc và nổi dậy, cùng với thông báo về vụ hành quyết công khai, đã gây sốc cho giới phân tích. Những bức ảnh chính thức được công bố cho thấy Chang Song-thách mặc bộ đồng phục giản dị, cúi đầu, bị binh lính áp giải đến phiên tòa quân sự. Sự tương phản giữa hình ảnh một người đàn ông quyền lực thường xuất hiện bên cạnh Kim Jong-un với một tù nhân khúm núm chờ đợi án tử đã gây chấn động dư luận và làm dấy lên những cuộc tranh luận sôi nổi về nguyên nhân dẫn đến sự sụp đổ của ông. Một số phương tiện truyền thông phương Tây đưa tin về một cuộc hành quyết tàn bạo, nhưng những người Triều Tiên đào tẩu lại phủ nhận việc chứng kiến bất kỳ buổi hành quyết công khai nào. Tae Jong-ho, cựu quan chức ngoại giao Triều Tiên khẳng định không ai tận mắt thấy cảnh hành quyết và những thông tin bên ngoài chỉ là suy đoán. Thậm chí còn xuất hiện giả thuyết kỳ lạ từ Dennis Rodman, cựu ngôi sao bóng rổ Mỹ, cho rằng Chang Song-thách vẫn còn sống. Tuy nhiên, tuyên bố này thiếu căn cứ xác thực và không được giới chuyên gia coi trọng. Cho đến nay, những giờ phút cuối cùng của Chang Song-thách vẫn còn là một bí ẩn. Tuy nhiên, ở Triều Tiên, việc mất quyền lực chính trị thường đồng nghĩa với việc kết thúc, không chỉ về mặt thể xác mà còn là sự nghiệp chính trị, một kết cục bi thảm không kém.
Số phận của Trang Song Thách là một minh chứng sống động cho sự nghiệt ngã của chính trường và bản chất mong manh của quyền lực. Từ một người đàn ông xuất thân bình thường, ông đã vươn lên đỉnh cao quyền lực nhờ tài năng và mối quan hệ hôn nhân với gia tộc họ Kim. Thế nhưng chính sự tập trung quyền lực quá lớn cùng với những nghi ngờ về lòng trung thành đã trở thành con dao hai lưỡi, đẩy ông vào vực thẳm. Các bạn nghĩ sao về số phận của Trang Song Thách? Liệu ông ta có thực sự âm mưu lật đổ chính quyền, hay đây chỉ là một vụ thanh trừng chính trị? Hãy để lại bình luận dưới video này và chia sẻ quan điểm của mình nhé. Đừng quên like và subscribe kênh Tội Phạm Có Thật để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tới.